hoàn toàn có thể xảy ra. Và đặc biệt khi là con gái như tôi nữa, thì khi mà xe hỏng chúng ta hoàn toàn không biết làm như thế nào. Và đây cũng là ý tưởng ra đời trong một startup mà chúng ta sẽ cùng trò chuyện trong trình ngày hôm nay. EC được tạo nên bởi nhóm các kỹ sư trẻ tại Hà Nội. Tháng 8 năm 2018, phiên bản EC dành cho người dùng phổ thông ra mắt thị trường, với phần cứng được lắp đặt trực tiếp lên xe và được kết nối với ứng dụng trên điện thoại, giúp cho người dùng tiết kiệm thời gian kiểm tra tình trạng xe cũng như có được gợi ý khắc phục sự cố. Cho đến nay, các nhà sáng lập tiếp tục chế tạo EC Pro với nhiều tính năng nâng cao dành cho thợ sửa xe. Đây là hai sản phẩm của công ty cổ phần phát triển công nghệ Fanza Savi. Tôi là con gái thì tôi thấy rằng là những cái sản phẩm như EC là rất cần thiết. Thế nhưng mà có cơ sở nào, có con số cụ thể nào để chứng minh được rằng là nhu cầu của thị trường là rất lớn hay không ạ? Để mà quyết định ra là làm sản phẩm EC và EC Pro thì trước đó mình đã khảo sát từ 500 cửa hàng ở Hà Nội và các tỉnh thành lân cận, đến 72,3% các cửa hàng là không có máy để giúp họ thực hiện kiểm tra và đọc lỗi xe. Vậy nên mình tự tin rằng với EC hoặc là EC Pro thì đây sẽ là một sản phẩm có ích cho cộng đồng. Với những người thợ sửa xe thì họ là những người có kinh nghiệm lâu năm, họ có chuyên môn. Vậy làm như thế nào để các bạn thuyết phục được họ sử dụng sản phẩm của mình? Với sự tiến bộ khoa học công nghệ bây giờ thì đa số các dòng xe đang sử dụng công nghệ phương sáng điện tử. Và mình tin là với EC Pro thì người thợ có thể kết hợp những cái tri thức mà họ đã có trước đó để giúp họ chẩn đoán cái xe nhanh hơn, sửa chữa xe nhanh hơn, và cũng là một công cụ để giúp họ có thể giao tiếp với khách hàng một cách chuyên nghiệp hơn. Vậy thì cụ thể những cái công nghệ mà EC Pro áp dụng ở đây là gì ạ? Và dựa vào đâu bạn có những công nghệ đó? Vì mình đã áp dụng những cái tiên tiến của nền tảng IoT hiện tại. Các công nghệ của EC Pro sẽ dựa vào hệ thống thu sang điện tử ở trong xe, sẽ can thiệp vào hệ thống điện tử của xe và đo đạc các chỉ số, từ đó phân tích và đánh giá các chỉ số sai hoặc là không đạt chuẩn so với nhà sản xuất và đưa ra các gợi ý cho người thợ. Và bên cạnh đó thì mình có sự cố vấn của rất nhiều chuyên gia về kỹ thuật xe. Để hiểu rõ về sản phẩm thì xin mời Điệp Anh cùng mình đi trải nghiệm. Giới thiệu với Điệp Anh, đây là anh Dương, là một khách hàng của EC Pro. Xin chào anh Dương ạ. Không biết là EC Pro thì đang hỗ trợ các anh trong công việc hàng ngày của mình như thế nào ạ? Có thể giúp chúng tôi là dễ phát hiện các lỗi hơn ạ. Ví dụ như là cái chiếc xe này, tôi cắm EC Pro này vào cái cổng lối PLC. Chúng tôi kiểm tra qua điện thoại là các lỗi nó sẽ hiển thị hết tất cả trên điện thoại ạ. Tức là các cái lỗi này nó sẽ ngay lập tức hiển thị ở trên điện thoại của chúng ta, đúng không ạ? Hiện tại chiếc xe đứng trước mặt bạn đây là đang có 4 lỗi ạ, là hiển thị hết trên điện thoại, bạn có thể thấy. Làm như thế nào để chúng ta có thể khẳng định rằng những lỗi mà hệ thống đưa ra là chính xác ạ? Trước khi sản phẩm ra thị trường thì mình đã trải qua rất nhiều công đoạn kiểm duyệt bởi rất nhiều chuyên gia về kỹ thuật xe. Ngoài ra thì mình sẽ đối chiếu với cả rất nhiều cái công cụ chẩn đoán chuyên nghiệp trên thị trường. Tiêu biểu sẽ là MCI của Honda, Motoscan của DTD hoặc là MST, một đơn vị sản xuất từ Trung Quốc. Công nghệ là một yếu tố rất dễ bị sao chép. Bạn xử lý tình huống này như thế nào? Điều cốt lõi ở đây chính là cái đặc trưng của sản phẩm. Và cái thứ hai đó là sản phẩm công nghệ thì phải luôn cải tiến. Và mình tự tin rằng một khi mà bị sao chép thì sản phẩm của mình đã luôn cải tiến rồi và sẽ luôn đi trước. EC sẽ mang lại cho khách hàng thứ nhất đối với người đi xe đó là tính chủ động và tiết kiệm và an toàn khi lái xe. Đối với người thợ sửa xe thì đây sẽ công cụ giúp họ cải tiến được năng suất công việc. Thưa quý vị, xã hội ngày càng phát triển, tức là nhu cầu của chúng ta sẽ ngày càng tăng cao. Đây chính là cơ hội để các startup thỏa thích thể hiện ước mơ của mình. Cảm ơn anh Đức và những chia sẻ thú vị vừa rồi. Chúc cho EC sẽ ngày càng được cải tiến để đem lại những sản phẩm tối ưu hơn nữa cho người dùng. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi Cà phê khởi nghiệp. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.